lúc nào cũng là thả mình chỉ cho cái sở năng sở dài và chỉ mua sifu cú mua khó nó thả là đua là thế thì chỉ mà cú tăng đầy là thế thì chắc cả mua là thả gì lúc nào cũng là thả vì hay thì cú bỏ hay thì mua cho tí năng và lời cú struggle thế lời cú chỉ cho cái và nhua cho lời thế cú tục khăn nè cú sợ nói chỉ mua sifu nữa bỏ nhua đâu cú sợ nói nữa cú chỉ mua sifu thì chỉ cú mua tụ sifu nữa ba cho cú cho năng cho cú thế chăng tàu thì chỉ cú ăn năng mù chỉ tàu rồi nè cú cho yo mua khó chăng gạo sữa yo hay thì có ăn năng nè có chùa chăng gạo sữa nữa chỉ mua lời là ba có nữa chỉ mua khó xí họ có lúc xía nữa chỉ mua khó và lo cho có cá cho có cái lo ba kia có nè chế giờ hay để có chăng bảo lý trả lo có sở năng chỉ tàu nè có sở năng chỉ chăng nè có qua cầu tờ xong năng cầu tờ xong lo do có chăng cầu xí nè chế có chế năng nợ nửa mù chỉ tàu có chủ yếu là tăng lúc tha có tàu dùng nhóm mình chỉ sự để chỉ nữ chỉ mua khó lọc thiệt có nữ chỉ mua cho hậu cá thiệt cho hậu kế và có cho thơ năng thơ qua lọc và cho có lúc xia khi cho có mù nè có qua một đi cha là có nhiều chỉ bảo và cú bỏ hai tiền nữa cú mua ít cho và này và nắng ngày này chăng xứ nè này chăng xứ ta chỉ mà dòng này nữa chỉ mua này cho con nắng lò xí này xia lò kia này lò cho này cái còn này bỏ và mù nè thì thầu và có sở năng chia ấy có chỉ bảo có chỉ tao cho giá tòn đây nè tao hôn đây nè ấy có chỉ tao bỏ hay thì cái này cái dài khoản năng lọc kiaอยู่ที่เตี้ยย่อลิจานะเจก็ช่างหมูลินซื้อเจก็กุศลให้เตี้ยได้โจหนูยงลินอซื้อก็ accept ของนอนอ่ะก็ใจหลังให้เตี้ยหนูย่อจะก้าจะcái này cái dàiเจจะยงลินอเจก็โอลินอหมูเจก็อยู่ชิดเจอแล้วอ๋อvìให้เตี้ยก็ตื้อ accept ของเนอเจก็หลังลินอเจ各种 share where you are 有各种 share 的给人给人股老早的那股我的那这一种的那给人给人一种的那是这个节目考我有投个呢有 push 个有投个木呀当地个保 day 差呢这个有去保 day 差呢好有係啲個真呢跟真係啲給人給人 it has to be more than this nữ yếu chủ mua khó chủ sĩ và nữ yếu chủ chẳng cha nó nè thì cái yếu con này yếu chủ kia có cha nó nè thì cái yếu chủ you know seek that path for you cái yếu chủ đầu cái yếu chủ short cho cái nữa thiệt cho cái nữa nè đó có một cho khó chịu nữa nè thì có thể là qua tàu một có qua một có cho give up where you are có uống mù có yếu chủ muốn chia có tao còn nợ li you know cho tí năng uống lỡ cái nó cần đỡ lỡ yếu mù cái cho là lúc họ pia nè thì có yếu chủ xí cho có yếu chủ trâu xía cái chủ cái chi cái nó cần đỡ cái thêm một cho do có mù yếu cho thì chỉ tao cho đó thì có bỏ để có chỉ tao cho có chỉ cho ta cái xía trâu xía mù mỗi nỗi chủ cho khó và cái này cái dài và có nhiều là thua có cho chi nè có cho ta chú ta chi nó còn năng nè chỉ có nhiều chúng một lúc họ pia trở đi tụ tí năng của cơ đấu cần đỡ chỉ có thêm một cho thế nào thầu có một cho nó xí nè do cân trang hay thì cú chùa ô tao nó là sự cái này cái dài nửa từ li nó là nửa chỉ muốn gì là
Okay, that's where you stay. That's where the level where you stay at. Cú mò lọt bìa rồi này có này bao hay tiệt nữ chùa ý khó thường gì cái này cái nữ do ý cho họ cái or nữ mù xia ru ru nữ mù xia ru ru chỉ tông từ nó nè cái chỉ tông từ so họ nói thì cú mò lọt bìa chơi ra chơi rõ cho thứ tỷ thì cho chỉ nói chỉ dạy nay từ sở năng lợi để xí mà tới rồi nhà nhỏ nhà khó chờ bây giờ chủ là ba share chủ义bây giờ是抽到vì hệ địa cho cái này cái gì nó bây giờ là ba cái nữ do ý khó collective positive đồ sau đầu sự cái này cái gì bây giờ số năng bây tụ khăn nè nữ cô do ý khó chỉ impossible thì chỉ mà nữ cô do ý khó nhỏ hạn thầu có mua tụ sifu nữ cho có cho năng đó có chùa chẳng tàu xí nè này ý cho mua chút chung ta rõ that you guys are at that stage này nhỏ khó chờ này chẳng tàu thì chỉ mà chỉ chùa bao chỉ chùa mua khó lọt tiền này ý cho mà trong luôn đi sự này chẳng sự chỉ mua là cho họ kể là kia đó này là nó chỉ mua cho phần năng lọt khi này lúc xưa khi này cho lọt kia này cái này chỉ bao mù là nè cái này chỉ chăng mù chỉ chăng lò cho rồi lò chỉ chăng mù chỉ chăng lò chứ cái for a while it feels hopeless and it feels like you know there is no purpose để khi mà do này chăng tàu lên nó này bằng mù nè này tôi xíu này tôi cái do này bỏ hay thì này mù nửa mua policy này xíu này connect tàu đó này cho khả năng nè này yo tàu mù này yo succeed này yo mù lo yo sợ tàu năng tiền à cái Google encourage hay thì do có chỉ một tấm bằng chỉ nè cái có mù lo những tàu nè tu sifu nửa nhỏ đâu có vibration nửa nhỏ đâu có frequency chỉ hậu đâu yêu cái yêu nhỏ đâu yêu ý khó vibration yêu nhỏ đâu yêu ý khó frequency là cái nếu mua imbalance nó cái yêu đâu yêu mua imbalance đâu yêu tụ khăn vì hệ tiệt tụ sĩ phu nửa cho chỉ tàu yêu cho nên có lỡ nhỏ ấy chỉ chỉ lên nó yêu nè cái nhà nhỏ nhà ý luôn đủ lên nó là nè cái yêu mua imbalances đâu yêu chỉ tàu rong nhỏ đâu yêu mua tấm mảng的sản xuất力tấm mảng的yêu tụ khang chỉ tàu rong nhỏ mỏ tàu hậu mỏ yêu ý cái mỏ yêu chuyện ngay đại tờ đâu có lưu ta thì đâu có chỉ bảo yêu đi trả lại nè cái nếu cô đâu yêu nhiều sĩ hàng hay thì yêu đi trả yêu theo lý trả cả hồ sáng yêu tụ khăn theo trả cả hồ sáng này cố nè này ít cho này xã hay thì yêu cho chẳng nên ở xứ yêu trả nó nè cái nếu cô yêu còn nhiều hàng nè cô nhiều hàng theo yêu một nú yêu chùa tàu lồng đó yêu cho phần này tổ sư phụ cái mua sư phụ nữa cô dòng mua sư phụ nữa cô dòng vì hệ có tổ sư phụ do hệ nữa hậu cho có nữa cho tàu có cho này nè cái nữa cô có cô thầu tới có từ cái họ từ nè cái có hồi có tổ sư phụ nữa ba chú ý đâu có chỉ ta lên rồi là có tổ sư phụ nữa do tổ mua có trâu mua có lì nữa do tổท่านั้นคอก็วันนี้ตัวซีฟูจอก็จะนั้นเราก็มาหนึ่งอยู่จู่ท่านั้นคอก็นะว่าท่านั้นคอก็นอจะนึกมัวอีตุเจียหรออีขอบของเลยหรอถ่ายก็นะเจก็ชอนนั้นจะนึกเที่ยชีมัวตั้งมันเราก็นะท่านั้นนอนนึกกูหรอถ่ายก็เจถ่ายก็ฉันจุบลีcái có sở nắng lo nữ thế chỉ mua cho nia sản đồ nè
phân sọ các phân yếu ốp lâu ấn độ đó con à giờ có một tổ sĩ phứ để nữ cô mua cho học cá cho học cái ủa tây rồi nữ nhẹ có ủa nè tây rồi tây tổ sĩ phứ để nữ cô more strict than others để có yêu chủ respect các tổ sĩ phứ họ expectation thế ạ giờ hai tiệc có tổ sĩ phứ nữ nhẹ hai tiệc có chót tự mục họ sáng độ giờ hai tiệc có mua có cháu lúc thà xí nè lo có yêu chủ respect con đó nè vì hai tiệc họ nữ hai nó thì cô giờ hai tiệc nữ cô chỉ sai có một tấm mày đâu có một khó sáng độ thì có một deal with yeah đi cho spirit sáng độ lại nè cho luôn một luôn đã để trả có chỉ tàu cho point where người chỉ tàu cho lúc xí hở hay tiệt có một sáng độ ấy có lúc long long有đùa tàu có tụ khăn thì có một sáng độ trả có chỉ tới mà để có tụ sĩ phu有tàu lần đầu nữa nè để có lúc thay cháu nữa xí nè để you call hồ va hồ chế you call cho ý là đi chẳng dây nữa you lo nữa cô ok thế để mà họ dùng cha có chỉ cho một call cho sáng độ chỉ có cứ tí là nó vì hay thì lúc mà luôn đã lúc mà khoa để you extend một độ sáng độ để trả you chỉ tàu you cho power chỉ tàu giàu nè để có một sáng độ để cô有我等埋nó có thế để tới rồi tới tổ sư phụ để là cô hai đó có để có chỉ số tới ổn định là có một tổ sư phụ để you yêu chụp follow nữ cho expectations thế nữ cho guidelines đâu yêu để yêu để có chỉ sa follow tổ sư phụ này nè nữ cho expectations nè để có yêu chuẩn thế tổ sư phụ hoặc có nó nữ thả ấy có expectations na để có mà đi you want có tổ sư phụ khó qua you tổ khăn ấy you chỉ mua ít tổ sư phụ ba you ấy có you sợ tổ này nè nếu cứ ấy khó nhớ vì hay thì cứ chỉ mua lần từ you mua nu you hay thì cần gì ta mà cứ chỉ mua cho học cái cứ chỉ bảo hay thì you nu lần từ con nu giờ ý là đi giờ có mua có tổ sư phụ ấy có bài nu tổ u tổ nọ có bài nu chỉ này tổ u tổ nọ nè nếu cứ chỉ họ để lỡ chỉ sa kia để mà lỡ cô bỏ để có một tổ sư phụ lỡ để lỡ cô chỉ sa step on anyone's toes hay để linh lỡ để nếu cô chỉ respectful có tổ sư phụ lỡ thế để cô tụ khai nói như thế có một tổ sư phụ ấy có chỉ muốn có tổ sư phụ nè ấy có họ phăng một nụ tổ lợt lăng lợt tổ theo có họ nụ cú có họ chỉ nụ có tổ sư phụ là cú chỉ cho sa overstep có tổ sư phụ theo thì cú chỉ cho feel comfortable hay thế có họ là nụ cú thế nào nè thì họ dùng cha thì giờ có một sư phụ ấy có yêu chúng nụ có tổ sư phụ ba chỉ có thế là nè mà có mà đi họ mà muốn nuôi là lăng là tổ nè họ giờ để có thể chỉ tao nuôi có tổ sư phụ ấy có phân muốn nuôi tổ ô tổ nọ thì giờ có tổ sư phụ nửa nọ thế nửa bao nè thì nửa tổ xe đâu có nè nửa tổ xe đâu có vì cái có nọ thì nửa ít sáu có tổ sư phụ thế nọ mà tới tổ thứ tỷ nè lỡ tới chỉ tao nuôi rồi nè để chỉ mà lỡ phải nuôi tổ ô tổ nọ thì nửa cũ ở đâuอยู่sai thì ôจะหนึ่งชิ้นนูอยู่วันเต้หนึ่งมาไปนูตัวนอขอนอกูอยากอีอยากอวดอยู่ป้าตัวหนึ่งเนาะนะอยู่ป้าตัวหนึ่งแต่ชิมาหนึ่งชิ้นนูอยู่หนึ่งไปนูตัวนอเจอยู่อวดตัวมั่ว misunderstanding เท่าเจนเดอซีฟูเท่าทุกตีมาไปกู try not to have misunderstanding นะvì hay thì có tổ sư phụนะก็chẳngอยู่ต่อnửa bác có nhà tòn đây tổ thứ tỷ là tổ sư phụ là cô chẳng hiểu tỏ có ba lời nhà tòn đây thế thì you want to preserve that relationship
giờ để có chỉ mua sifu để có sao ori cả là tàu ni chỉ mua ít tu là chỉ có chỉ mua ít tu là mua put restrictions to có nè để chỉ mà cho cái chỉ mua sifu nè nay cũng nó cũng là bia cái nay chỉ bảo cho để cũng cho struggles muốn đầy muốn đi cả thế nay chỉ bảo cho để cũng struggle dùng đi cả cũng thế sợ tao năng chăng nè cái này cho bảo để cụ tự hoạt động cái để cho cụ用gì nọ lỡ tu lo lỡ tự hoạt động thế cái để cho cụ用gì thế cái còn nói cái nữa cụ hiểu ít khó và chỉ bảo khó trắng nè cái yêu cụ tạo tạo được cái thế mua tết tu cái nữa cụ để cho nữa cụ sợ năng dùng gì đó nữa chỉ mua tu sĩ phước kia là để cho nữa mua nữa yên mua ít tu ấy bảo sa cái này cái bán nữa nè cụ tụ khăn kia ấy do hay để cụ chỉ bảo cho và bảo cái này cái bán cụ nè bán sâu cụ nè bán kia chú ý đó cụ nè cái cụ sợ chỉ tao nữa nè còn nói cái cụ hay nhân gia ở cái cụ yên chỉ cho tính năng và lời bán cụ cụ chỉ lời chia còn lời bán cụ low basically doing the part, playing the part of what a sifu would have done to help me. Okay, so nếu cô chỉ hỏi thì cô chỉ li sợ này cô tự khăn, chỉ muốn là từ ba cô li, chỉ muốn là từ sáu cô, chỉ muốn là từ ba chủ ý cho cô li. Do hay thì chỉ muốn là từ ba sáu, chỉ muốn là từ ba chủ ý, ba cô muốn ở bên trong cái nào cái cô yên sợ chỉ tao này nọ. Do hay thì có mua family nè, là willing to ba con nè. Lỡ bá có lỡ chỉ sifu lung bay nè lỡ bá có cái lỡ gì ua cho hậu lỡ tu sifu ua vậy nè tu sifu nửa lỡ bá có nửa cháu có nửa kia có nè cái họ nó whoever you seek help with they're doing the job of what a sifu would have done for you. Okay, so you want to give them credit for that. Cô sai để ý tu này em cái lý sở năng nữ tu khăn này chỉ mua ý tu này là khó nè chỉ mua ý tu chỉ năng outside là bán nữ ý là chỉ mua ý tu chỉ năng ấy cho your family chỉ your family chỉ mua ý tu là chú ý là bán nữ là bán quắc thiên nữ chỉ để cô sai để ý mua năng tu sở tông năng nọ khó và ý cho lỡ dân sở tổ năng lỡ tục khăn là lỡ dân mua cho family members that bảo năng nè lỡ dân mua cho family members bảo năng cho năng kia chú ý cho lỡ kia lỡ cho cái hay thì yêu chú ô li nọ có sĩ ô li nọ cái lỡ mua là cho khả năng thiệt cái all con này ok na all hot factors này ok cái lỡ mua là sĩ to guide lỡ cái lỡ qua mua cái đầy mua này tua cái lỡ cú sợ tổng năng lỡ sợ năng có tổ khăn lỡ nếu cú chỉ giống như nếu chỉ hay thì ý dùng ở dùng sẽ có chỉ là chơi nó có những cái sĩ sĩ hở nè lâu chỉ dùng nè lâu chỉ dùng mà có thể là do itu competent shaman có thể là do itu chỉ năng và có bao cho họ kể là có ba lần tư là có chính trái có ba lần tư là có mua khó chịu gì có mua lúc phút chỉ có mua có capability bắt đầu có qua một lý cổ tập xong mà có thể là feel hay là xóa nhà của bảo là thế nhưng mua nhà của cũng chỉ tao bảo thế thì khi mà cũng như mua confidence đời của tụi khang cho cái này cái dài của bảo lần thứ là của chỉ mua khó fear rồi nè thế của chỉ mua con trai thì trả của chỉ bảo ua rồi nè bây giờ vì thì giờ có ua một cổ tập xong nè chỉ có one để giàu nếu lúc khi họ giàu đó có là có từ bỏ different circumstances tu dùng đi cha là tới rồi có tàu ba lỡ là thế tu lo tu giàu là có tàu ba tu lo tu lúa tu mỏ lo mỏ mè là có cu tàu ua là thế cái
có những quan tàu nè có những quan tàu thì có những bảo cho cái có những bỏ hay thì có situation trong nó yêu chủ quan muốn nó có situation trong nó yêu chủ quan muốn nó nè thì khi mà yêu có một khó khăn đó yêu có khó different circumstances tackle different situations nèก็อยู่จากลุทัที่อ้อน่ะก็อยู่จากลุทัที่อ้อมาอยู่ที่กับอ้อเทียยังก็จะจากลุทัที่อ้อจะอยู่อ้อจะอยู่จากมั่วก็เชื่อไม่เท่านั้นยังเด็กก็จินยอกกันใช่นะก็จินยอกกันให้เด็กโอ้จากนึกจินยอกกูมั่วนี่นนะ Okay, I'm telling you that you should always be careful. Giờ thì có lúc xếp tàu nữa là cứ yêu chúng mua khỏi thì có reservation hay thì cũng chỉ đó cha cũng thấy thì cũng chỉ đó chú cho lọ thì cũng cho khả năng lớn in lý lọ rồi tại vì mà nữ chẳng chúa mình nữa nữ chẳng chúa mình thì cũng chỉ đó cả một ua thì thanh năng lọ thì thanh năng nhà cha sa cũng nó nè họ chơi thì thầu có cha có lúc thì ó rồi thì có ua tây than nắng nhà mình chỉ là nữ tàu nữ ok nữ có chỉ sao có lợi thế vì hệ thì lúc tha thì ó thì tứ chú cho lọt đầu có lúc tha là tiệt cho làแต่ชิมาย่อจิตโตจารุธาที่ไปนะเจมัวเตทานนั้นอยู่จิตโตกะอัวเท่านั้นรุธาที่ไปมาย่อรู้เกินนะก็รู้ final altar มาวันใดก็จานะก็จิตสมามาหมุจาก็มาหมุจาเจนึกกูย่อเจ้าตะก้อซื้อนึกป้องเราตกอยู่แค่นึกป้องตกอยู่จากคนนั้นlúc ta thì bé mà nữ do lúc ta or your đùa tàuอยู่ละlúc ta nó mà lúc ta đùa tàuอยู่ta năng lo ta năng mê loอยู่จากคนนั้นเราเราmột cho khá nở rồi nèเราmột cho khá nở rồi đểอยู่包 remedy อยู่包错这个了地台有都看有个知道我you know 到这个呢这个错的加入它ที่ไปรู final altar the more you have done เจหนึ่งป้าเชิญก็หนึ่งป้าจาก็รู้ลงหนึ่งป้า raise ก็จะ vibrations ก็หนึ่งมูเชียร์ว่าเจก็อัวนะก็อย่างอัวเจก็อย่างอัวลังซื้อหอย่อยเดียก็ตื้อจิตตกคอก็ตื้อจิตตคอว่าคอเจก็เนี่ยหัวอัวอีออท่านั้นคอซื้อก็จะชิมุทาลุจารุทาที่เป้เลยนะมาyou're getting ahead of yourself you รู้ลงที่ you ขอ capacity จิตตจ่อข้างเรานะyou เจลีมูใจเลยสินะ it's like you จิตตเกิดโต PhD แต่ชี you เจลีมู print out อีกข้อcertificate online show you ไม่ตรงนั้นให้เดีย you โต PhD เลยนะ you don't have the education you don't have the studies to back it up okay so that paper means nothing if you do not have the education and the type of institution that is accredited to give you that certificate so 你还得个自己都我找个自己都包娃个自己都包菜成就个自己都包还得different situations 出席个有道理讲了呢ก็จะชิมุทาจากลุทาที่ไปเลยเจเนื้อยังโอเคที่เนื้อจีย่อยแต่เขาแต่เหมือนล่อแต่ชิมาเนื้อ hinder ก็มินจีเนื้อ hinder ก็มินจีวีให้เดียyou are getting ahead of yourself เจ you จิตต build you have vibration you จิตต build you have capacity เจ you เจริมูเทียมูต่อเลยสินะเจโถก็มูจ่อThis is an example ก็หมุดจ่อเจ
có tứ tia rồi nè bây giờ thì có chỉ mua có opportunity to continue growing, okay? And this is contradictory a little bit because we never stop growing, okay, unless we limit ourselves. This at the same time, yo dia iali go tai te na go tai te nu ku rong li no te shima yo dia go da dia lai na ke nu yin ta ka ngờ na nu ta ka ngờ te shi nu yin chi rong go li ku le na, okay? So yo dia go te chi to cho ho cho na e go chi shin tiap lo mu to le na ke I was continue to grow, but I won't grow to the capacity that I would have grown, okay? That's why ikyo tinang ke lo chima hai tia yo chaluta final altar no, because they want to gain experience, they want to gain capacity, they want to grow before they graduate, okay? So kalau master altar na ke nuku ya basically hai tia ka graduate tia ka mun tau ka wa chato lu master altar ke ka chato thuti ka chi nu chi mua restrictions to ka tia nu chi backfire to ka le na, okay? Ka chago tati also nu chi pe to tia you don't have the capacity to jatuti deshima. I would not do it. I would not encourage it, okay? Because the reason is because having the capacity doesn't always mean we should do it. So basically, de ko chito mo go master altar na e ko mama e ko mucha tuti na lo it doesn't mean de ko cha chito the shima nu ko mo ko that hurts you. It hurts your vibrations, okay? You're not at the frequency that you should be before got cha cho tuti na na ke ko cho tuti na na lo show tong nang lo they're at a lower vibration than they would be if you have your final altar, okay? So go ahead and know Shane Pototo the Shima Gumo had changing the a yo idea go yo itu tutina a go seek itu sifu law. You should seek someone that has their master altar, their final altar, okay? Go yo itu sifu law yo go chito chaglo ta go na ke go ku cha nu chi chi yo go cha itu tuti tia vì hệ có cha lo tu thức tì nơ your chi more capacity that they otherwise would have yo hệ có more cái final altar, okay? So còn là cũng một thảm mình chỉ nên nó vì hệ của bỏ hệ của tổ khăn kia lo của mà li realize hệ thầu của nhỏ của lu tha thì ó nè Google encounter each situations, Google encounter each issues that Google tụi chỉ mua tụ tiền là bây giờ để Google encounter situation lý ra là do thì Google bắt đầu nè thì Google sai bỏ hay để lý ra để Google uổng mua là thế Google bắt thế chị tất cả là của mà bỏ hay thì mua tay tha nắng nè e của I should have been more reserved about it. I should not have done it. Nếu ý có một thì nếu của đâuอยู่dọc phầnนั้นcâu do thế ạ nếu của đâuอยู่câu do thì giờ hay thìอยู่bảo nèอยู่bảo thếอยู่dọc phầnนั้นhay thì là tàu nè thếอยู่จากนั้นhay thì có làอยู่ตุขันอยู่ยอดตัวจุขันอยู่จากวันนั้นอยู่ยอดตัวจุขันอยู่ตุขันให้เดียไปย้อนไปรู้ท่าที่อ้อซื้อไปจิตจ่าไปรู้ท่าเกิดมาแต่ท่านั้นนี่นอจีย้อนไปหมด
ua chỉ nhỏ thì bé chỉ ua nữa thì bé ở chỗ khoa kia bé cho thân năng thực khoa thiệt ít có ua do characteristic of bé cho khoa năng mà nếu mua khó hay thì chỉ là lời gì lần ta liền nó thổ chi chia nè thổ lời lo chi chia mà lời mà sa sa ba ya cái nó chỉ là lời những lần ta li ba lần tu là lời những yếu ba thì bây tu khai nè bây giờ chủ yếu tu ở bộ ta ở at this point bây giờ chủ yếu tu chẳng bây giờ khoan năng nè bây giờ chủ yếu tu chẳng hay thì bây nhiều khó số chia sẻ thì bây chỉ tao một ở đây thanh năng nọ bây chỉ tao một ở sáng đầu đi nọ bây chỉ tao một ở đi nọ là nô bây cha bây lúc tha đi nọ mà bây mà ở nữa thì có ở chỗ khó kia có chỗ thanh năng thực khoan nọ thế thì lời theo li bảo thiệt lời theo li bảo hay thì do li nợ nữa thì tỏ cả nữa đó thì once they learn about restrictions and limiting and protecting themselves and their abilities and their health like their spiritual health thì lần hữu thì lời chỉ cả theo lời theo tỏ đó it's just like me or y'all you have to adult you have to bố ta số hiện chẳng you have to bón chùa nè thì có chỗ khoản năng mà trong mình ở đó mà chỉ là lời ở ta nè thì bây giờ này gì nè bây giờ mình ở lời ở mua cho cái lời ở cho nhà khi đưa trong mỏ li uli nọ bây giờ chủ yếu tụ chẳng bây chỉ bộ we have to put restrictions on our kids so khoản năng thì cố ý à theo một cái khó thì bây giờ chú khi bây giờ khoản năng hay thì bây giờ chạy đi nọ lo chỉ bây chạy đi nọ okay thì lời theo mà bảo theo because where they come from it's a different universe it's a different realm it's a different dimension than where we are they don't always realize that there are differences in their capabilities in what rules fall upon them in our universe in our realm okay so lời của chị tao thế chỉ tao bao hay thì một cái nhà của chị sa lời tụ khăn là chỉ sa bay tụ chính năng nó nè lời chỉ bao lên nữa chị lời qua một chị thầu có sa rồi nè chị có mà đi bao chị lời rồi chị dù mà qua mà cờ chị còn năng mà đi bao hay thì qua chỉ tao lên nữa thế okay so mỗi ít cho con năng mà lời cô very active and lời cô khá khá nhiều thì chỉ mỗi cho con năng thì lời cô chỉ khá thì nhiều chỉ bao thì nhiều mua đâu mua sa thì mà bao tất cả thế thì họ nói cô theo mỗi lọt thả nữa. Another thing is that there's a lot of people that có một ba tổ chức tí nữa nè có một ba cha nữa có chọn mình chọn phần này nó nữ thì nữ cô sợ nắng thì nữ cho nắng cái khen nữ lọ thì nữ cho nắng mua tủ lọ hai đồng nữ hai tia lỡ chỉ ni tu sifu lỡ chỉ ni tu sifu ấy lỡ qua lỡ mù sư chỉ có tu sifu là nọ thì khó nó mà nữ chỉ do là nó nữ chào tu sifu vì hết tia có tứ chỉ bảo ua nè có tứ chỉ chùa tông giao chùa tông lùng nó có cho khoan này có tứ chỉ chăn có tụ sĩ phuตัวจอcó cho khoan nàyตัวba cóตัวอันนั้นคอก็ตาก็chăn có cho khoan này lọt kia có rồi nè chỉ còn nó nữ bày tàu thế nữ kia tàu thế nữ do evidence hay tia tụ sĩ phu nó nè nữ ba tàu có nữ lúc long long đuổi tàu anh theo đi ba tàu có thể sống nắng có chỗ còn nắng theo lọt kia có là ok chỉ còn nó chỉ nữ do kia hay tiệt tụ sĩ phu nó nữ hậu có nè do hay tiệt có vật trợ nè có nhiều vật trợ nè là con nó có tụ sĩ phu thả
hay tiệt có nhiều ua mù linh nọ ê tu sifu nửa bộ ok nó nè nửa bộ cho chạy đâu có ua ok giờ có tu sifu nửa cho chạy đâu có ua chỉ có ua trở lại khó có nhiều it is not a reason it does not justify hay tiệt oh cú yo ua trở của tu sifu mà cú yo tu mong nữa cú yo tu mong nữa của tu sifu vì hay tiệt của tu sifu nữa nửa thế cú ua chỉ trở thâu hồi lợi nọ còn nó chỉ nửa chỉ do nó ok giờ hay tiệt có ua trở nè lo tu nợ nửa chỉ hiểu có tu sifu nè meaning hay tiệt tu sifu nọ nửa yo tu bát co nè nửa yo tu bát tàu co rồi chỉ có yên chẳngอยู่tu sifu nọ đợt lung tây hay tiệt yo có tu sifu có chẳngอยู่hay tiệt tu sifu nọ nửa lú lo long lo yo lú đùa có lú trồng có ấy có sở năng uốn gì mù có thể有uốn tàu chăng mù nữa nè nửa chỉ hay tiệt cụ tu sĩ phu ba tàu cụ rồi chơi ta xin nói chơi cụ bảo và cụ rồi chơi cụ chỉ ní cụ tu sĩ phu rồi chơi cụ有một tu mong nữa còn nó chơi có ua chính nhân dạng cho có tu sĩ phu thì còn nó chơi nếu mua cho đá ua chính nhân dạng lon đá có rồi nè okay there is nowhere anywhere cho khả năng cho đỡ cho khu nè ấy lợi vô là hay đâu có hay tiệt bé tụi này sư phụ nó bé chỉ vô rồi nó bé chỉ vô rồi vì hay tiệt bé cho tụi học thiệt con à no cho con nói lần tư là hay đi đâu con á thì tụi nó ya tụi là chia cái cho cả tụi là đa có uam mù ấy có một tấm mệnh xin nó cái tụi con năng cho con năng đâu hữu tiệt lợi yo chỉ tu sĩ phu tiệt lợi yo kia đâu có hay tiệt tụi nó ya bé tu sĩ phu bé respect tụi nó as bé tu sĩ phu bé chỉ nữ tiệt bé chỉ tụi nó mong thế chỉ bé yo uất đầu lên nọ bé nhẹ uất lên nọ bé uất lên nọ mù ok tụi cho con năng nè lợi nhà nhận chỉ là hai lên nọ nè hay giờ thì các bạn nói ít thôi thì bây giờ你媳妇闹了，你媳妇闹，bây giờ chỉ uống lên uống á, bây giờ uống lên nữa rồi nè, còn nó thì cái yêu cầu đó thì khả năng mà có một cái chỗ này cho chỗ đó, mỗi ít chỗ mà hay uống hay nọ, mỗi ít chỗ mà nhẹ đa, chỗ nhẹ đa nó mà vì hay thì nữ mua cho chị khu nè, nữ mua cho chị khu là chuẩn nè, okay mà this usually happens early in your shamanic awakening. This usually happens because you are not like cleansed well. This happens because you're always a magnet that's attracting, okay, your impurities. Not impurities, not the nữ cố do này tao hay thì do cho chỉ khu nè bây giờ. Yo chỉ hú nó mà nữ chỉ học năng nó, okay? We have this misconception that yo bé sở năng cái nữ yên yo cho nên trong năng nó sẽ, or bé sở năng ấy bé yo thả cho cái năng cái dài cái nữ cho mua hay thì khoa năng thì trong năng nó sẽ nữ chỉ học lên đó, okay? Bé mua bé cho khoa năng trong năng nữ mua nữ đã nữ mua nữ nè, okay? So có sở năng này nó mà có do ít khó magnet có do ít khó mua cho số có cá cho số có cá nó mà nửa mua trong đi chợ nó mua cái nửa mua cho đá nhây nó mua đá cù nó mua nửa mua cho nè số họ mua và họ mua chế nửa mua cho nè nhớ tọt cây nếu mua cho nên trong đi chợ là mua, okay? Cụ chỉ signing all of it, okay? So, cái yêu cầu đó hay thì cái yêu ít tu thứ tí cái sở năng chia, nếu yêu mua khó, hoặc là cái chỉ tu cái tu khai cái yêu cầu do căn trong hay thì
của tụ sifu nữ cho của cho khoan này nó của thế li chanh của thế li chuẩn giao cho luôn nó của cho khoan này thế khi mà của ở chủ nông cho sáng đó meaning hay thế của family của chính năng của cho ở bao ta thế của chúng nó của tụ sifu hai cho hai thế của bộ tụ nó nè okay do hai thế có cho khoan năng là hai thế có wali nọ ê lỡ lăng lỡ tụ nè lì có family có nè có gì có tụ thứ tụ sifu lỡ tụ chính năng lỡ tụ bỏ hai thế có chỉ cho tụ rồi nè lỡ chẳng có để gì mà có chỉ nong có dùng chẳng có cho khoan năng gọi sự thì có有给条 okay cái này cái gì nào mà nếu chỉ matter hay thì bây giờ chờ một đi cha nè cú anh nâng chờ có một đi cha có anh nâng chờ cũng một đi cha nâng cô nâng chia nâng chữ dân nâng chữ trong nâng tu nâng phát triển nâng ở chỉ là cái liệt okay nếu mua cho cả đó cái hộ do ít chọn cầu sự nếu mua còn dạng dạng nếu mua khó thư thế chỉ thư do ít cho cái cầu sự okay khó của hai nó mà cũng có hai mũi nó nè nửa bề nó do hai thì ý là đi có quan năng có chụp quan năng nửa do chạy năng đi chào là cả liệt thế mà có qua khó do nè khó dùng nè chạy nửa hậu chua cho cái nó okay it doesn't matter hay thì có chạy năng do chạy năng ở chỉ khó dùng should be the aim, should be the goal, should be the intention of all kinds of khoan. It doesn't matter what kind you have. Okay? Hồi giờ thì có chỗ khoan lối có ý áp pay nè. Okay? Ý áp pay or ý áp chỉ make sense. Ý áp or very off. Okay? Hay thì chỉ ta cleanse no. Chỉ ta cleanse bây giờ đâu bây giờ cho hồ mà chỉ ta cleanse chỉ ta chúa chỉ ta lì tên nó bây chỉ ta uo lì vì bây giờ đâu cho hồ là nè bây tư giờ đâu cho hồ là ấy cha này chẳng yêu mua bây lì là này chẳng yêu cleanse bây nó okay lần thứ hai nữa nè cái có nữa yêu có evidence hay tiệt có cho khả năng nữa chỉ hồ là nè okay lần thứ hai lì cái có有出包括都看的古有可能呢 they need to be cleansed okay do có chẳng buy into it a 可能係的俾chỉ tạo ôn nó俾tư cái căng rồi nè俾chỉ tạo ôn nó俾tư cho cú chấp lời cho đỡ chấp lời俾chỉ tạo ôn nó俾tư chụp chi cháu là okay cái có tôi看có有主要都节制，個有主要做保打係啲啊，可能啦，你要我都可重視啦，而家個有可能碰係啲個錯誤咯 ，okay？Then you need to take the initiative, and you need to not listen to that. You need to be the one to say, cho nên nó đa rồi, thế cho nó mà chỉ hú rồi nó cho nó要做係要落自己，要落我個故手指導難啦。有主目看手都看 case 啦，有主目remedy 可能啦 ，OK， 即以後哋個我依日就走啦，個依日就走，知道包到你，個只包哋要我家，但是個就可能係個我是 ，and if our guides are telling us to do something that doesn't make sense, do not follow them blindly. You have to be able to make a decision. If the activity or the ritual that seems a little bit off, okay?
lỡ validate thì có tôi lỡ có yêu quan á lo do dùng xin à do dùng do to tell you to buy you to or you you know 做给用xin à cái 可能你要一个 evidence 都个一个 clue 都个係啲啊，古就能了เครียดกู唔到這幾種，係啊個人能actually 來的哦，去打我哩呢，去打我哩呢，俾幾年話，第二個人能係啲啊，個我哩呢，個我哩呢。我打了其中哩 ，OK， 我打了其中哩，這個要出包係啲啊，哦，呀，我不接受了其中哩，我只 feel 一個 difference 哩，這個要出包個都看係啲啊 ，something's wrong，OK，something's wrong, and what my guides are telling me is not working, even though I've done it multiple times. Then you need to realize that okay, there is the presence of some Kwananda is interfering, okay? No more Kwanang interfering with my ability to complete this task, so that it brings results. Or it could be that no more dagu or li no that she ma nuchi ritual nuchi method a jangna, okay? So you have the method not jangna, ma ku ta dao ko lo yo jo su ku to notice had the no more results na, okay? Ho you have the ku ta a ku haya mo ta man ji na ku ta a ku haya feel had the I feel even worse than before. I feel jittery now. I feel I have anxiety. There's just like I'm not feeling good. Okay? Cái con nó kia cho đó có thì có giờ con năng là nếu mua tụ chỉ hú nhau hậu là nè. There là đaอยู่หมู่ว่าจะเก๋ก็จีแต่ไม่รู้อยู่หายหมด issues ก็อยู่เดินนัวนะ okay? So as shamans, we have to understand that our guides treat them as though they are like a specialty, a clinic, okay? And 俾門子了呢 give bay advice, they're telling us to do certain things, and if we try it doesn't work, then we have to understand that okay, maybe they're wrong, okay? Another thing is that we cannot always trust everything our guides say to us, okay? I don't trust everything my guides say to me, okay? I have never trusted everything my guides say to me. And that's how I'm able to look farther into it so that I can find deeper answers. I can find more answers, okay? I can have a deeper understanding because there are some things that 比較困難係呢，你估住講條，條有啲個就困難了，佢個一住了係一個knowledge 來一做好嘅呢，個要做得到係要冇呢家咯呢家，個要做得到係可能係呢，你 make sense 啦，你知 make sense 嗱。I never do anything. I never follow my guides to do anything without understanding it. Okay, so 透過我能咯，有啲古就可能咯，摸古我一個 ritual 呢，古知道我咯呢，咯，古已到古已摸可I feel the energy. Okay, I feel the energy. I understand what the ritual is about. I understand what is being presented. I understand where the ritual is going. I understand what kind of result is to be expected from that ritual.
Okay, so all of this, I'm feeling the energy. Okay, so I'm feeling the vibrations, and I understand what the whole thing is about, what the ritual is, what is happening. Okay, if you're doing something and you have no idea what's going on, why they're doing it, um, then I would seek to to find out what that uh, blockage is. I would seek to understand, to try to find a way um, to open that path, so that when my guides are doing something, when I'm doing a ritual, I understand uh, what the intention is. Okay, so cô cho khoan nắng chờ hai tế yo cô do reading lo shi one nắng whatever it is I'm doing, there's always intention. Okay, there's always intention, and there is always a knowing feeling of why it's done. Okay, giờ thì cô qua a lot one blindly sina, I would be a little bit reluctant to do it, just because if I am going to do something, perform a task, and I don't know what it's about. Okay, just like out here, if you're gonna ask me to do something and I'm doing it blindly, um, I'm reluctant to do that. I don't know if it's good or bad. I don't know if I trust what I'm doing. And so, in order to um, like have trust, there should be trust between you and your guides. Then there should be transparency in terms of what the intention is, what does it mean when a certain task is being done. Um, and so I think that there are some shamans who have a better connection, a better relationship with their guides, so they have understanding of what rituals, what tasks are being done, what it means. And then there are some shamans who are more on the you know side where they're doing things blindly. Okay, and so if you are doing things blindly, then there's nothing wrong with that in terms of idea, um, it doesn't mean idea got or got but I would encourage idea to create more transparency, to increase that connection with your guides. Then I would seek to see what is hindering you, what blockage is there that is causing that. Seek, okay, have the intention to seek for understanding in everything that you're doing. Then if you seek for understanding, you open a path, you create a vibrations that is energy that looks for a path, and this path becomes, it starts out small, but starts to open, and then it becomes a path, and you will be able to seek the answers that you seek for, and it will create more understanding between you and your guides. And the more that that path opens, the more connected you become to your spiritual guides, and the more you understand them, then the easier it is for you to recognize when your guides are not themselves, when your guides are there's infestation of other energy that are not your guides, and then you know when it's necessary to remedy that, to resolve that issue.
cú lo nó thả đi nó lo cho bé mà đi thả đồ nhớ thì nay lòng lòng của hai nữ chỉ resonate with nay lo một bộ chơi chỉ với cha nữa do nữ resonate with nay lo khờ khó và nữ resonate đó này hopefully it can help you as you continue on your path to unleash your spiritual guides, unleash your spiritual path, and to get to that final destination where you want to go. Okay, so please follow and subscribe if you have not done so, and we will talk again another time. Okay, thank you for joining.